Mọi chuyện bắt đầu vào ngày 20 tháng 10 năm 1990. Đài đưa tin có 4 đứa trẻ mất tích trong khu phố. Lần cuối được nhìn thấy những đứa trẻ là vào đầu tuần này. Những đứa trẻ đều có điểm chung là học tại trường Brock Hollow. Vào thời điểm này thì tôi đang được nằm bên trong một cái vali cùng với những người bạn đang được thả trôi sau vườn. Khi tỉnh lại thì thật sự là tôi không nhớ chuyện gì đã xảy ra giữa tôi và những người bạn chung trường cả. Mọi thứ đối với bọn tôi lúc này thật sự là rất bất ngờ. Cây cỏ hàng ngày bọn tôi dẫm đạp lên này nó đã cao như một cây cổ thụ rồi. Con mọt là một loại côn trùng nhỏ. Tôi thường thấy bọn chúng bên trong cái chum gạo nhà tôi, thậm chí là nó chỉ nhỏ bằng một hạt gạo thôi. Mà giờ với tầm nhìn hiện tại của tôi lúc này thì tôi thấy nó không khác gì là một con heo cả. Đi theo tín hiệu của đồng hồ được gắn trên tay, nó dẫn bọn tôi đến một cái trạm nghiên cứu bỏ hoang. Bên trong này thì có một vài cái máy nó đã bị hỏng rồi. Trong đó chỉ có đúng một cái máy này là có thể dùng được thôi. Nó dùng để nghiên cứu những thứ mà bọn tôi có thể lượm nhặt được. Nhờ thế mà bọn tôi sẽ có những cái công thức. Ví dụ như nghiên cứu cục đá, nó sẽ có ý tưởng làm rìu đá và thương đá. Từ mầm cỏ nó sẽ cho gậy gai, cột đánh dấu, lửa trại, hàng rào và cỏ dại. Nghiên cứu cỏ dại nó sẽ cho bọn tôi ý tưởng công thức làm dây cỏ, băng gạt và vài thứ khác nữa. Những cọng cỏ rất khó nhìn thấy khi ở cơ thể bình thường, hay là cục đá tưởng chừng nó là một hạt cát hay là hạt bụi. Bây giờ nó đã là những thứ có thể giúp tôi làm được những công cụ cơ bản để sinh tồn trong cái khu vườn này rồi. Với thân hình ngang bằng với một con kiến. Nói đến kiến, tôi tưởng chừng bọn kiến nó sẽ tự chủ coi bọn tôi là con mồi, nhưng đó là do bọn tôi kiếm chuyện với nó thôi, chứ bọn này bình thường rất hiền. Với những cục đá cỏ dại, tôi kết hợp chúng lại với nhau và làm được một cây rìu đá kèm với một cây thương đá để phòng thân nữa. Nhưng với cái vũ khí đó thì chỉ có thể bắt nạt được bọn rệp mọt thôi. Ngoài ra khi chụm hai tay lại, tôi có thể xem được thông tin của bọn côn trùng, nó tên gì và bọn chúng sẽ sợ gì và kháng lại gì. Có được thông tin đó thì về sau sẽ dễ hành hạ bọn nó hơn. Bọn tôi đi vào một cái vườn hoa hồng. Bên cạnh mấy cây hoa hồng, nó có một cái cây gì đó khá là nhiều gai. Thứ mà bọn tôi đang cần lấy, nó dùng để làm mũi tên và đặc biệt là làm món vũ khí mà tôi khá là yêu thích. Đó chính là cây gậy gai. Tuy là chỉ số sát thương của nó không có được cao cho lắm, nhưng nhờ có gai nhọn của nó mà nó có thêm hiệu ứng chảy máu, một cái hiệu ứng mà không thể cưỡng lại được. Quanh đó bọn tôi bắt gặp một con nhện khá là to. Tưởng gì, chỉ là nhện thôi mà. Thì tại vì nó hơi to thôi. May là có đồng đội ở gần nên vẫn có thể cứu được. Miếng thịt mọt tươi tôi mang đi nghiên cứu thì có được công thức làm khiên. Nó sẽ là món phòng thủ khá là tốt, nhưng hiện tại thì chưa đủ đồ để làm. Trời sập tối không biết ngoài kia sẽ có những thứ gì đang rình rập bọn tôi, cho nên bọn tôi đã leo lên một cái cây đèn chiếu sáng nơi có ánh sáng chói chang của đảng bảo vệ, kèm với con ruồi bị ánh sáng thu hút nữa. Giết bọn ruồi bọn tôi sẽ có được lông của nó dùng để làm cung và vài thứ khác. Ngoài ra thì còn có cả thịt ruồi nữa. Thông thường thì ruồi nó hay ăn phân. Nếu như bọn tôi ăn thịt ruồi thì mà thôi. Trời lờ mờ sáng, bọn tôi đi loanh quanh thì gặp một con bọ cánh cam. Nó bình thường thì rất là vô hại, nhưng khi thử chạm vào nó thì nó không khác gì là một con boss cả. Nó hành bọn tôi ra bã luôn mà. Nhưng 3 chọn 1, không nó chết thì bọn tôi sẽ chết. Đánh một hồi lâu thì bọn tôi cũng kết liễu được nó rồi. Đánh có một con bọ cánh cam thôi mà đói hết cả đám. Bọn tôi đặt vài cái cam phai xuống và nướng một vài thịt ruồi để ăn chống đói. Ăn xong bọn tôi chui chung vào trong một cái lều để ôm nhau ngủ cho nó ấm. Sáng sớm tinh mơ người ta nói là ăn cư thì mới có thể lạc nghiệp được, cho nên ba anh em tôi mỗi người bên một cái lửa trại và đi kiếm một nơi nào đó để dựng nhà. Ngoài bờ hồ này tôi thấy một cái tảng đá khá là to và nó cũng khá là bằng phẳng. Bọn tôi sẽ lấy nó để làm nhà luôn. Ngay cạnh đó là một cái cây sồi lớn. Dưới gốc cây sồi sẽ có hạt sồi rơi rụng khắp nơi. Tôi lấy cây búa đập lấy một ít rồi chạy khỏi đó trước khi con nhện nó thấy. Mang về nghiên cứu, tôi nghiên cứu cái đầu hạt sồi trước. Nó cho tôi công thức máy móc chế biến sinh tố gì đó. Vào hạt sồi thì nó cho công thức bộ giáp hạt sồi, xẻng và vài thứ khác hữu dụng nữa. Khi nghiên cứu bộ phận của kiến, nó cho công thức làm vũ khí của kiến. Sát thương cũng khá là cao, gây choáng cũng khá là mạnh. Nhưng để làm được nó thì cần có đầu kiến càng, thứ mà bọn tôi đang chưa có. Và để làm được những thứ đó, tôi quay về căn cứ làm một cái bàn chế tạo bằng lá cỏ. Giáp thì bọn tôi hiện tại đang có 3 loại giáp rồi. Giáp cỏ là giáp cơ bản, mặc cho vui thôi chứ chống chịu không có được nhiều đâu. Giáp hạt sồi nó là giáp nặng, cũng khá là khỏe vào thời điểm hiện tại. Giáp kiến thì phù hợp cho việc khuân vác thôi. Thứ mà tôi đang nhắm đến là giáp hạt sồi cơ, nhưng nó cần có tảo và vụn quả mọng. Tảo thì chỉ cần lặn xuống hồ là sẽ có thôi. Chỉ có điều là hơi khó khăn một chút là vì chưa có đồ lặn thôi. Còn quả mọng thì tôi chưa biết kiếm ở đâu cả. Lúc quay về tôi còn bị một con nhện thợ dệt nó dí nữa cơ. Và tình cờ tôi phát hiện trong con game này nó có cơ chế berry, đúng kỹ năng mà tôi yêu thích trong những cái tựa game như thế này. Và để làm quen được cái phong cách berry trong con game này thì chắc là sẽ cần phải luyện tập khá nhiều đấy. Trong lúc tôi đang đi nghiên cứu và kiếm đồ thì Bon và Siro cũng đã xây xong được cái khung tường nhà rồi. Ở tạm thôi chứ sau này cần phải nâng cấp lên đấy. Sau đó tôi tìm một con nhện nhỏ
để bắt đầu luyện tập berry. Trông nó nhỏ thế thôi chứ nó cắn cũng thốn không thua kém gì mẹ nó đâu. Bọn nhện này thì nó sợ cay, kháng lại đâm và kháng lại the mát. Nãy giờ là tôi dùng giáo để đâm không luôn đấy chứ, nhưng thực chất là tôi đang muốn luyện tập thôi mà. Nguồn thức ăn hiện tại của bọn tôi là chỉ có đi săn mọt và rệp thôi, còn nguồn nước hiện tại thì là chưa có. Tôi có thấy một cái công thức nó có tên là xào thu xương. Để làm được cái đó thì cũng không khó đâu, chỉ cần có dây cỏ, thân cỏ, đá và tơ nhện thôi. Tơ nhện thì tôi có làm 2 cái máy để dệt mạng nhện từ con nhện rồi. Còn những thứ khác thì cũng không khó để kiếm đâu, nên đóng được cái xào này thì cũng nhanh thôi mà. Cứ vào mỗi buổi sáng, xương nó sẽ tụ lại trên cái tơ nhện này, chỉ cần há mồm ra hứng để uống thôi. Đóng thêm một cái chum nước bên cạnh nữa, đợi lúc nào có cái đầu múc xương múc đầy vào cái chum này dự trữ là không lo bị thiếu nước uống luôn. Lúc sau đi khám phá, tôi có gặp một con bọ xít. Bọn tôi nảy ra được một ý tưởng khá là hay. Bọn tôi sẽ dụ con bọ xít về chỗ cái hang kiến và để cho bọn nó tàn sát lẫn nhau. Bọn kiến nó dính độc của con bọ xít, làm mất máu và bọn kiến nó sẽ khùng lên và tấn công ngược lại con bọ xít. Và người hưởng lợi không ai khác là bọn tôi, không cần sứt đầu mẻ chán và vẫn có đồ từ con bọ xít và cả bọn kiến nữa. Lúc con bọ xít nó gần chết, tôi nhảy vào kết liễu nó, ai ngờ bị độc của nó đốt chết. Đồng đội tới cứu nhưng mà không tránh khỏi được độc và bọn kiến nó đang bị khủng. Nhờ có phi vụ đó mà mỗi người bọn tôi đều có cây vũ khí cấp 2, vũ khí của kiến rồi. Thực ra là chỉ có Bon với Siro dùng thôi, chứ tôi thì vẫn dùng cây gậy gai, vì tôi thấy gậy gai nó vẫn ngon hơn, nó còn có sát thương chảy máu nữa. Ví dụ như cây gậy kiến phải gõ 2 đến 3 phát thì mới chết, nhưng với cây gậy gai thì chỉ đúng một phát duy nhất thôi, máu tự rút rồi tự chết luôn, không cần phải đến phát thứ 2 luôn. Và món vũ khí thứ hai mà tôi đang muốn làm đó là cây rìu cấp 2 này. Cây này thì nó sẽ cầm một tay, tay còn lại thì sẽ có thể cầm được khiên. Bộ căm bo rìu khiên cũng là một thứ gì đó đấy. Để làm được cây này thì cần có đầu bọ cánh cam, thân bọ đánh bom và tơ nhện. Và trước khi đi kiếm nguyên liệu để làm cái cây rìu đó, tôi muốn thuần thục được cái kỹ năng berry trong con game này. Tôi đi tìm ngay một con nhện thợ dệt. Lúc đầu chưa quen thì vẫn chết khá là nhiều. Sau một lúc bắt được nhịp tấn công của nó, lúc này tôi bắt đầu berry nó mượt hơn, nhưng chỉ có chiêu cắn 3 lần là tôi chưa berry được hết thôi. Chứ những phát cắn còn lại thì tôi berry được hết rồi. Có luyện tập thì nó sẽ phải khác chứ. Và ngoài thức ăn từ bọn rệp mọt ra, tôi có đặt thêm vài cái chậu trồng cây. Nó sẽ dùng để trồng nấm, giúp bọn tôi có được cái nguồn lương thực tự trồng. Bên trong người tôi thì còn vài thứ chưa nghiên cứu, như nhân hạt sồi thì nó cho công thức siro tăng lực. Thân bọ xít thì có được công thức làm búa côn trùng cấp 2 và hồ tu sửa. Đầu kiến càng thì nó cho công thức siro đoàn kiến, chắc là tăng sức quân vác thôi. Nhờ nghiên cứu như thứ đó mà tôi đã lên được cấp 5 rồi, mở khóa thêm được chân vịt, mũ bong bóng, đèn nhầy và nón đom đóm. Những thứ này chắc là dùng để lặn xuống cái hồ gần nhà tôi đấy. Và trước đó thì bọn tôi có nghiên cứu được cái công thức làm giáp nhện nữa, nó là giáp bậc 2. Và từ cái thân của bọ xít, tôi kết hợp nó với mũi mọt làm được một cái mặt nạ phòng độc. Tôi sẽ mang cái mặt nạ này đi để săn thêm vài con bọ xít nữa cho đồng đội. Chưa tìm được bọ xít nhưng tôi tìm được 2 con bọ đánh bom, nó đang nối đuôi nhau đi chơi. Bọn này thì tôi không biết nó mạnh yếu thế nào. Tôi móc cây cung ra, dụ nó đến một cái tảng đá và đứng trên để bắn nó. Tuy là bọn nó không leo lên trên được, nhưng bọn nó phun ra một cái chất axit nóng, cứ bị bắn trúng một phát là đi luôn. Cũng loay hoay mãi thì tôi mới hạ gục được từng con đấy. Có thân của bọn này thì tôi sẽ có thể làm được cây rìu cấp 2 sớm thôi. Tôi thấy bọn bọ đánh bom này áp sát vào vẫn dễ đánh hơn rất nhiều đấy, vì khi áp sát thì dễ né cái axit của nó bắn ra hơn. Đi loanh quanh trong sân, tôi vô tình phát hiện ra một con nhện gì đó khá là to. Nó tên là nhện sói. Nó đi ngang qua cái tổ kiến, bị bọn kiến nó chửi đều. Nó vồ từng con một luôn. Nhìn lấy biết nó là trùm khu này rồi. Tốt nhất là tránh xa nó ra trước khi nó nhìn thấy tôi. Lúc sau tôi có tìm được một con bọ xít. Tôi có mặt nạ phòng độc rồi nên là chốc cả lò nhà nó luôn. Đang đánh hăng máu, không biết từ đâu xuất hiện một con nhện sói từ phía sau. Tránh vỏ dưa gặp vỏ dừa, nó vồ cho một cái đi luôn mà. Đầu tôi còn đang quay quay không biết chuyện gì xảy ra, nhưng mà con nhện nó đớp con bọ xít, đúng 2 phát là đi luôn. Lúc tôi quay lại thì xác con bọ xít vẫn ở đó, còn con nhện sói thì chắc là đi ngủ rồi. Tôi chắc là chuồn trước cho nó an toàn. Và để có thể trở nên trâu hơn,
Tôi có tìm hiểu sơ qua thì biết được trong con game này nó có hệ thống đột biến, tức là kỹ năng nội tại của bản thân đấy. Cái đột biến tăng phòng thủ mà dễ lấy nhất lúc này đó chính là berry. Chỉ cần berry liên tiếp 10 lần là sẽ có thể lấy được cái đột biến đó. Và cách để có thể berry dễ nhất đó chính là đi kiếm mấy con mạt. Bọn này thì chỉ có một chiêu duy nhất là nhảy lên và cắn thôi, nên là berry cực kỳ dễ luôn. Sau khi hoàn thành, tôi sẽ có cái đột biến là ông hoàng chống chịu. Gắn nó lên thì tôi sẽ tăng thêm được một chút giáp. Với thời điểm hiện tại thì chỉ có thể gắn được 2 cái đột biến thôi. Cái thứ hai thì tôi sẽ gắn cạm cái tấn công kiến, gây thêm sát thương cho kiến đấy. Tôi đi loanh quanh thì gặp mấy con ấu trùng. Con này khá là dễ berry, 1-2 con thì lại hơi dễ. Cái này phải thêm chục con nữa thì mới đủ đô. À thì do nó cắn lén thôi. Lúc hẹo thì tôi chọn hồi sinh ở một cái nơi gần nhất. Vô tình đúng lúc thế nào con bọ xít nó cũng vừa đi ngang qua luôn. Nó ngửi thấy mùi 3 ngày chưa tắm của tôi. Một con thì tôi lại không ngán, nhưng 2 con thì lại hơi khó. Cái mặt nạ phòng độc của tôi thì lại sắp hỏng rồi. Mặt nạ hỏng một cái là bắt đầu máu nó tụt luôn. Rồi từ đâu xuất hiện thêm một con nữa. Thế thì chịu rồi. Cái này là của chúng mày tất luôn. Tôi chọn hồi sinh ở nhà để sửa lại đồ và cái mặt nạ phòng độc nữa. Sau đó là quay lại tính sổ với từng con bọ xít một. Đánh nhau 1-1 như thế này thì bọn bọ xít chỉ có tuổi bọ xít thôi. Trong lúc tôi đang nhặt lại đồ, tôi nghe có tiếng sột soạt bên ngoài. Nhìn ra thì thấy hình bóng của con nhện sói đang đi ngang qua. Chắc là nó sẽ không ghé đây đâu nhỉ. Ở phía sau cái trạm tôi thấy có một con nhện nhỏ. Tôi tính bắt nạt nó để lấy một ít tơ. Và bất ngờ con nhện sói nó quay lại. Nó nhìn tôi với ánh mắt thèm thuồng. Bố tiên sư con chó. Và thay vì bấm hồi sinh ở gần, tôi lại bấm nhầm vào hồi sinh ở nhà. Vừa mở mắt ra một cái, tôi thấy một hình bóng quen quen qua ô cửa sổ. Nó vẫn là một con nhện sói. Bọn này nó phục kích luôn ở nhà tôi rồi. Với cái ánh mắt này, chắc chắn là muốn ăn tươi nuốt sống tôi rồi. Bất ngờ nó nhảy bổ vào bên trong để tấn công tôi. Đúng với chỉ 3 phát thôi là chỉ còn đúng một giọt máu, kèm với độc nữa là đi luôn. Tỉnh lại thì nó vẫn đang bên trong nhà tôi. Tôi lại nảy ra được một ý tưởng. Nhân cơ hội đang hồi sinh liên tục như thế này, tôi sẽ học berry từ nó luôn và học thuộc skill của con này luôn. Nếu như tôi thuần thục được kỹ năng với con nhện sói thì với những con khác thì chắc chắn lại dễ lại càng dễ. Bởi vì cái khó nhất mà tôi đã hoàn thành được thì lấy gì mấy con dễ hơn mà tôi không đánh được, đúng không? Kiên trì một tí thôi là pro liền. Sau khi chết rất nhiều thì tôi cũng đã bắt đầu bắt được nhịp rồi. Mấy phát cắn thường thì hầu như là tôi berry được hết. Chỉ riêng cái cắn liên tiếp 3 phát vì nó nhanh quá mà tôi chưa berry kịp thôi. Và sau khi nó chết, tôi có được cái đột biến giảm hiệu ứng độc. Nó có 3 mốc luôn. 1/3 là được 25%, 2/3 là được 50% và 3/3 là 75%. Là khi bị dính độc, độc sẽ giảm nhanh hơn đấy. Nhưng để có được 3/3 thì tôi sẽ cần phải giết đâu đó 10 con nhện sói thì mới có thể lên được đột biến 3/3. Ở phía bên ngoài kia còn một con nữa đang bị kẹt. Lợi dụng điều đó tôi lấy cung để bắn nó luôn. Khi nó yếu máu thì tôi đến gần hơn một chút để nhìn nó rõ hơn một chút. Bất ngờ nó nhảy vồ lấy tôi và hết bị kẹt luôn. Và tôi đã bị nó cắn hẹo. May là vẫn kịp gõ nó một cái. Tôi vừa chết là nó cũng chết theo luôn. Đồ đạc nhà tôi đang bắt đầu nhiều hơn rồi. Tôi phải đặt thêm vài cái rương nữa để có thể chứa được nhiều hơn. Và cây rìu mà tôi đang muốn làm nó cũng đã đủ nguyên liệu để chế tạo rồi. Có mở được thêm công thức cung côn trùng làm từ nanh nhện sói nữa. Nhưng tôi sẽ không chơi cung nên cũng không bận tâm đến lắm. Và đặc biệt hơn là đã có công thức giáp cánh cam rồi. Nó là giáp bậc 2. Chỉ số giáp của nó khá là cao. Nguyên liệu nó cần là có da quả mọng. Theo như tôi thấy những cái món giáp xịn nào nó cũng cần có da quả mọng thì phải. Sau đó tôi có làm một cái máy trộn. Trong cái máy này thì tôi có thể nghiền được nấm và nghiền được cả cỏ dại nữa. Cái chiết xuất từ nấm tôi mang đi nghiên cứu thì có được công thức làm gạch nấm, nguyên liệu để xây dựng nhà. Còn cái tô cỏ thì tôi có tìm hiểu sơ qua. Nó dùng để cho mấy con rệp nó ăn. Chỉ cần ném đạ ra sàn như thế này, tí nữa kiểu gì cũng có con rệp nó đến ăn. Và sau khi nó ăn thì nó sẽ thành pet của mình. Trong lúc đó thì lại có thêm một con nhện sói nữa đến chơi. Chắc là đến giờ luyện tập rồi đây mà. Tôi lại tiếp tục luyện tập thêm chục mạng nữa. Lần này thì có tiến triển hơn lần trước. Con nhện sói nó chết sớm hơn. Và sau khi con nhện nó chết thì là lúc con rệp nó ăn xong cái tô cỏ xay của tôi. Và nó đã trở thành thú cưng của tôi luôn rồi. Con này thì nó có thể mang vác được đồ cho tôi. Vậy là cộng một nô le. Sau đó tôi có làm một cái khiên mọt để kết hợp sử dụng với cây rìu hoặc là cây dao găm từ nanh nhện nữa. Tôi sẽ nướng một ít thịt mọt để chuẩn bị đi xa một chuyến. Nói đến nướng thịt mới nhớ, cứ mỗi lần đặt thịt lên trên bếp để nướng là sẽ bị bọn kiến nó đến ăn trộm, cho nên tôi phải đi chặt thật nhiều cỏ. Và để đóng một cái hàng rào tường bao quanh để cho bọn kiến nó không có trộm được nữa. Nhưng đó chỉ là tôi nghĩ thôi. Không hiểu sao bọn nó vẫn có thể vào được ạ. Không biết là vào bằng cách nào. Có khi nào bọn này biết bơi không nhỉ? Đúng là kiến mà.
chỗ nào cũng có thể chui vào được. Có khiên với vũ khí mới rồi, nhân tiện có con nhện sói nó ghé chơi, test vũ khí mới luôn. Bọn nhện sói này nó sợ sát thương đốn từ cây rìu. Vào cái thời điểm hiện tại thì cũng không khó đối với tôi nữa rồi. Nhờ các bọn này nó luyện tập cho tôi mà bây giờ tôi berry tốt hơn nhiều rồi. Thịt nướng mang theo cũng đã có rồi. Tôi có làm một cái bình nước từ da giòi, nó sẽ có thể mang theo được 2 giọt nước, uống được 2 lần đấy. Chuẩn bị xong tôi đi tìm vườn quả mọng, nó nằm ở phía dưới góc bản đồ. Vừa đến nơi là gặp 2 con bọ đánh bom. Tôi dùng con dao găm có sát thương độc để đánh, nhưng có vẻ như là sát thương nó hơi thấp thì phải. Có lẽ nên dùng rìu thì sát thương nó sẽ cao hơn nhiều đấy. Trên cây cao kia là những quả mọng mà tôi đang cần lấy, mà để hái được nó thì sẽ cần phải có cung, nhưng tôi lại không chuẩn bị mang theo một cây cung nào cả, cho nên tôi đã dùng đến cách là ném vũ khí cho mấy quả mọng nó rớt xuống và dùng rìu để chặt nhỏ nó ra và lấy từng mảnh của quả mọng. Và để có được dao quả mọng thì nó có 2 cách, một là treo lên cái sào phơi thì sẽ có được 1-1, còn nếu như đổi trực tiếp qua bàn, cách này thì sẽ không cần phải chờ, nhưng đổi lại sẽ mất 3 miếng thì mới được một cái dao quả mọng. Phơi thì nó hơi tốn thời gian một chút, nhưng nó sẽ tiết kiệm hơn rất nhiều. Tôi sẽ làm một cây cung kèm với một đống mũi tên nữa để đi kiếm thêm ít quả mọng cho đồng đội. Có cung thì việc lấy quả mọng nó sẽ dễ hơn rất nhiều đấy, bắn cho nó rụng hết một lượt rồi đi chặt từng quả để thu hoạch. Không hiểu sao bọn nhện sói nó ghé nhà tôi chơi càng ngày càng nhiều, trong khi tôi còn chưa ghé tổ của nó để phá bao giờ luôn đấy, mà lúc nào nó cũng phải đi 2 con một lúc nó mới chịu. Và nhờ những con lượt ghé đặc biệt như thế mà tôi mới có được cái đột biến miễn dịch với độc 2. Chắc là giết thêm vài con nữa là lên được 3/3 rồi. Khi vỏ quả mọng được phơi khô, tôi mang nó lên bàn chế tạo luôn một cái bộ giáp cánh cam. Bộ giáp này là giáp nặng, có sức chống chịu khá là tốt. Tôi thay nó với cái bộ mà tôi đang mặc. Cái bộ kiến này thì lúc nào cần xây dựng thì mang nó ra mặc thì sẽ hợp lý hơn. Có giáp xịn rồi nên giờ đánh bọn nhện sói nó cũng dễ hơn rất nhiều. Sát thương nhận phải thì cũng giảm đi đáng kể. Và trong quá trình đánh nhau với bọn côn trùng, tôi vô tình mở được cái đột biến tiều phu. Khi gắn cái đột biến đó lên, nó sẽ thêm cho tôi sát thương khi dùng rìu. Ví dụ như con bọ đánh bom này, cứ dính mũi phát bổ của tôi là nó bị dính hiệu ứng giảm giáp, nhờ thế mà bọn này nó sẽ chết nhanh hơn bình thường. Sau đó bọn tôi bắt đầu đi săn nhện sói nhiều hơn để lấy được cái hiệu ứng kháng độc 3, giảm hiệu ứng độc lên 75% luôn. Gần như mọi thứ đối với tôi lúc này là quá mạnh rồi. Bọn tôi bắt đầu đi tìm cách biến bản thân về lại hình dáng ban đầu. Ở chỗ này bọn tôi phát hiện ra một cái máy kỳ lạ, nó còn có cả nút bấm nữa. Khi bấm nó có 3 cái laser nó chiếu vào giữa cái máy. Trong 3 cái thì một cái nó hoạt động bình thường, một cái thì có vẻ như là hơi yếu, và một cái bị che bởi một cái cọng cỏ. Đặt cái cọng cỏ đấy đi là có thể hoạt động được rồi. Bọn tôi chạy về phía cái trụ laser bị yếu điện để kiểm tra. Đến nơi thì thấy bọn mặt nó đang gặm nhấm cái dây điện, bảo sao điện nó không yếu. Không hiểu dây điện nó ngon lành gì mà bọn này nó cứ ăn thôi. Mà bọn này nó ăn dây điện mà không bị giật nhỉ? Khắc phục xong, bây giờ quay lại chỗ cái máy để bấm nút để khởi động lại. Có vẻ như là có vấn đề gì đó khiến đường dây điện nó phát nổ ở dưới gốc cây sồi. Bọn tôi chạy đến nơi thì phát hiện ở dưới gốc cây sồi nó có một cái căn cứ khá là lạ. Máy móc tối tân, còn có cả camera nữa cơ. Máy móc bên trong tân tiến, không khác gì là một phòng nghiên cứu ở dưới lòng đất cả. Trong này bọn tôi bắt gặp một con robot đang nằm thoi thóp, chắc là do từ vụ nổ hồi nãy nên khiến nó bị mất ý thức. Khi cứu nó dậy, nó nói nó tên là Burger L, là một con robot với chức danh là giám đốc nghiên cứu dự án. Nhưng vì vụ nổ vừa rồi khiến nó bị mất dữ liệu và bộ nhớ của nó cũng bị hỏng, không còn nhớ được nhiều nữa. Và nơi này là phòng nghiên cứu dưới gốc cây sồi của ông tiến sĩ Wendell, chuyên dùng để nghiên cứu những thứ nhỏ xíu. Ông ấy cũng là người phát minh ra bạn robot này. Tên của con robot này ban đầu tên là bếp trưởng tương lai. Bảo sao lại có đầu bếp trên tay. Sau này thì nó được đổi tên thành Burger, và để hỗ trợ ông tiến sĩ nghiên cứu nên nó mới có chức danh là giám đốc nghiên cứu thường vụ. Nhưng nhiều tuần vừa qua thì nó lại không thấy ông tiến sĩ ở đâu cả, vì ngân hàng bộ nhớ hiện tại của nó đang bị hỏng, cũng không biết ông ấy đã đi đâu. Thực ra nó cũng khá là giống bọn tôi lúc này.
Từ khi bị biến thành nhỏ như thế này là bọn tôi không còn nhớ bản thân mình là ai. Đó cũng là di chứng khi bị biến nhỏ đấy. Và bây giờ muốn trở lại hình dáng ban đầu thì cần phải kích hoạt thành công cái cỗ máy có 3 cái laser ngoài kia. Nhưng thật không may là nó đã bị hỏng sau vụ nổ vừa rồi. Bây giờ muốn sửa lại cái cỗ máy đó thì con robot này thì nó có thể sửa lại được, nhưng hiện tại thì bộ nhớ của nó đã bị hỏng rồi. Cần phải đi tìm những cái mạch phụ có lưu trữ dữ liệu của Burgle thì mới có thể sửa và khiến cái máy nó hoạt động lại được. Và nó sẽ hỗ trợ cho bọn tôi những vị trí có thể tìm được những cái mạch phụ đó. Có vị trí sẵn thì tốt quá rồi. Khám phá bên trong phòng nghiên cứu này, tôi thấy có một cái máy quét sinh trắc học. Khi quét xong thì nó nhận diện được bọn tôi và sử dụng được mấy cái máy ở đây. Trong này có một cái máy, bọn tôi có thể sử dụng nó để mua những cái công thức bằng nâng cấp, hoặc là có thể nâng cấp bản thân bằng những cái răng sữa có thể thu thập được ở ngoài kia. Nó nằm rải rác khắp nơi trên bản đồ luôn đấy. Những chỗ hiểm hóc đáng nghi thì kiểu gì cũng có thể tìm được một cái răng. Vị trí đầu tiên con robot nó chỉ, nó nằm ngay bên trong cái khu vườn quả mọng luôn. Leo theo đường nhánh cây lên trên, bọn tôi tìm được một cái răng nữa, nó nằm ngay trên một cái lọ nước. Sau đó là đu theo cái đường zipline có sẵn của người đi trước. Đi được nửa đường thì tôi dừng lại để nhặt cái điểm khoa học này, nó khá là quan trọng về sau này đấy. Ngay gần đó có một cái cửa phòng nghiên cứu. Vừa mới mò vào trong này, tôi thó được một cái hộp đồ ăn thì bị bảo vệ trong phòng này nó phát hiện. Bọn này thì nó giống mấy cái tivi đời cũ, dùng búa gõ vào đầu nó mấy cái là nó tỉnh liền à. Ở trong này tôi lấy được một cái tập tài liệu với một cái mạch siêu cấp ghi chép dữ liệu của con robot. Đi về cuối trạm thì lấy được thêm một cái tập tài liệu nghiên cứu khác của ông tiến sĩ. Và bọn tôi cũng mở được một cái máy tối tân khác từ trong cái phòng nghiên cứu này. Nó là một cái máy quét địa hình. Từ bây giờ trở đi bọn tôi có thể sử dụng được nó ở bên trong tất cả mấy cái trạm nghiên cứu nhỏ. Nó được nằm rải rác trong khu vườn. Và tác dụng của nó là bọn tôi có thể quét được hầu hết tài nguyên vật liệu mà nó có thể tìm được bên trong khu vườn này. Trừ những loại cứng như là đá nâng cấp thì nó không thể quét được thôi. Ra khỏi cái phòng nghiên cứu đó, ngay bên cạnh là một cái phòng khác. Bên trong này có chỗ để ngủ, trông nó khá giống với cái ghế dài ở trên xe khách. Đi tiếp trên những cái nhánh cây, bọn tôi tìm thấy một cái đĩa bay đồ chơi. Trên này thì không có gì ngoài một cái scrap. Cái này dùng để đổi màu cái menu túi đồ của tôi thôi. Nhìn quanh thì bọn tôi có phát hiện ra một cái hang ổ trông khá là ghê. Từ lối vào cho đến bên trong hang, nó được răng tơ kỹ càng. Bên trong này trông như một cái đấu trường luôn. Chắc đây là chỗ để đánh boss. Vì tôi thấy nó có một cái chỗ để bỏ cái mồi nhử nhện vào, một món ăn gì đó để nhử nhện chúa. Nhưng hiện tại thì bọn tôi chưa có công thức, cũng chưa biết là phải kiếm công thức ở đâu cả. Với hiện tại sức lực của bọn tôi như thế này thì chắc là chưa thể đánh nổi con boss đâu. Trong khi nó còn mang tên là nhện chúa nữa chứ. Đến con nhện sói còn vất vả thì nhện chúa như thế này thì chắc chắn là thành bữa tối cho nó mất. Đến lúc nào bọn tôi trở nên mạnh mẽ, bọn tôi sẽ quay lại tìm nó sau. Đi men theo mấy cái nhánh cây ở rìa ngoài, nó dẫn bọn tôi đến cái bồn tắm của quạ. Chỗ này nó có một cái vũng nước nên thành ra muỗi khá là nhiều. Bọn muỗi này lần đầu chạm mặt, chiêu thức của bọn muỗi được cái khá là dễ đoán. Parry chuẩn một cái là nó sẽ choáng luôn. Ở trên này thì bọn tôi lấy được một cái răng sữa cho đồng đội và mở được cái cờ đánh dấu vị trí của con robot. Hiện tại thì bọn tôi cũng hết đồ ăn nước uống rồi, cho nên bọn tôi cần phải về nhà để chuẩn bị thêm. Tiện về nhà thì làm luôn cái bàn nâng cấp giáp trụ, nhưng nó cần có đá mài giòn. Thứ mà trong lúc bọn tôi đi khám phá trong phòng nghiên cứu và có lút được, chỉ cần có đá thô và bàn chế tạo là đã có thể làm được đá mài giòn rồi. Giáp của tôi hiện tại thì tôi nâng cấp 1 thôi, vì cũng có đủ đá đâu. Còn cây rìu thì tôi đầu tư hơn một chút, tôi nâng cấp nó hẳn lên cấp 5 luôn. Cây rìu cấp 5 kết hợp với cả đột biến tiều phu 2 nữa thì làm gì có con nào có thể chịu nổi. Con bọ đánh bom bây giờ chỉ vài nhát là ngửa bụng luôn. Sau đó tôi chạy qua gốc cây sồi để đào một vài con giòi để lấy dịch của nó. Dịch của nó thì sẽ có thể làm được siro xoa dịu, nó có khả năng hồi máu khá là tốt. Và thứ tiếp theo tôi muốn làm đó chính là quả lựu đạn này. Nó làm từ nấm đột biến, trứng kiến và cỏ khô. Nấm đột biến thì cũng khá là dễ, chỉ cần chạy qua khu độc săn mấy con côn trùng bên này rồi thu gom xác của nó là sẽ có nấm thôi. Tôi mang nấm đi nghiên cứu thì có được một đống công thức đồ trang trí và thú nhồi bông. Ngoài ra thì cũng không còn gì mới cả. Lúc sau tôi thấy một vài con ong nó bay trên đầu. Tôi lấy cung ra bắn, anh ngờ trúng thật, tôi lấy rìu ra xử nó luôn. Gom xác nó thì tôi lấy được ngòi và lông của ong. Tôi mang hai món đó về kết hợp với nhau, làm được một cây thương ngòi đốt. Sử dụng cây thương thì sẽ có tỷ lệ chí mạng. Hết đá nâng cấp rồi nên là không nâng cấp được thêm cho nó. Và cây này thì cầm một tay, kết hợp với cả cái khiên thì cũng khá là ngon đấy. Lúc sau anh em tôi phát hiện ra một cái hang bên dưới một cái tấm ván gỗ. Tò mò đi vào thì mới biết là hang nhện sói. Chỉ có một con nhện sói thì cũng không sợ. Vào trong này thì chỉ lấy được một cái răng sữa, ngoài ra thì cũng không có gì khác cả. Ở ngay bên ngoài cái hang đó, nó còn một cái hang nữa, cũng là hang của nhện sói luôn. Bọn này nó làm tổ ở khu này khá là nhiều. Đánh xong con này thì lấy được thêm điểm khoa học. Bọn tôi lần mò bên khu vườn quả mọng thì vô tình tìm được một cái hang nhỏ. Bên trong này thì bọn tôi lấy được công thức làm cột đầu kiến, không biết là của ai đó để lại. Cái này nếu như tôi đoán không nhầm thì nó dùng để đuổi bọn kiến không tới gần nhà đây. Không biết là ai đã từng ở đây, nhưng mà trông khá là khổ sở đấy. Sau đó bọn tôi quay lại cái chỗ đĩa bay ở trên cây quả mọng.
Tìm kỹ hơn thì lần trước bọn tôi có đi sót đường. Chỗ này cũng có một cái cuộn băng ghi âm của ông tiến sĩ để lại. Ông ấy nói về gia đình của ông ấy thôi. Đi tiếp thì bọn tôi tìm được một cái khu vực nghiên cứu khá là rộng. Phòng ốc nó nối với nhau mà như một cái mê cung luôn. Ở đây có một cái máy hệ thống chính. Khi dùng tay của tôi để quét sinh trắc học, tôi sẽ có thể mở được những cánh cửa đang bị khóa. Không khác gì con ông cháu cha luôn ạ. Đặt tay vào đâu cũng có thể mở được luôn mà. Bên trong này thì bọn tôi có lấy được mấy cái mảnh giấy. Có vẻ như là một cái mật mã gì đó. Nó gồm có 4 mảnh. Không biết ghép lại thì nó cho từ gì. Nhưng chỉ cần thu thập đủ mảnh rồi quay lại cái máy hệ thống chính là nó tự nhập mật mã luôn. Mà bọn tôi không cần phải giải. Và từ cái mật mã đó nó mở được một cái căn phòng mà lúc đầu bọn tôi không mở được. Trong này bọn tôi lấy được một cái đĩa nhân bản. Nó dùng để bỏ vào trong một cái máy ở chỗ con robot. Và từ cái máy đó thì sẽ có thể nhân bản được nguyên liệu. Cũng khá là ngon đấy. Ngoài ra thì có một cái đĩa ghi âm của ông tiến sĩ và một cái mạch phụ lưu trữ của con robot. Bọn tôi quay về cái phòng nghiên cứu dưới gốc cây sồi, bỏ cái đĩa nhân bản vào trong cái máy này. Hiện tại cái máy này chỉ mới có một lần nâng cấp thôi. Tương lai chắc phải kiếm nhiều đĩa hơn thì nó mới có thể nhân bản được nhiều hơn. Với bản nâng cấp cao hơn thì chắc là sẽ có thể nhân bản được giáp trụ vũ khí hay là mấy cái món đồ hiếm, mà điều kiện nó cần là dùng điểm khoa học để đổi. Món đồ càng khó kiếm thì giá trị của nó càng cao. Đắt nó sắt ra miếng mà. Sau đó tôi đưa cái bản mạch phụ cho con robot. Nó cảm ơn tôi bằng cách là tặng cho tôi 2.000 điểm khoa học. Và con robot thì nó cũng đã lấy lại được một phần bộ nhớ. Bây giờ nó sẽ chỉ vị trí của cái bản mạch siêu cấp tiếp theo. Nó bảo là có 4 phòng thí nghiệm bên trong sân. Bên trong mỗi phòng sẽ có một cái mạch siêu cấp khác nhau. Phòng thí nghiệm gần hàng rào, phòng thí nghiệm bên trong sương mù, phòng thí nghiệm dưới hang kiến đen và phòng thí nghiệm dưới hồ cá coi. Cái mạch vừa rồi tôi mới đưa cho con robot, đó là phòng thí nghiệm ở gần hàng rào. Bây giờ con robot nó sẽ đánh dấu những cái vị trí còn lại và tôi sẽ cần phải đi theo những cái vị trí đó và tìm bản mạch về cho nó. Sau khi lấy được tất cả, con robot nó sẽ có dữ liệu lại và nó sẽ có thể sửa lại được cái máy ngoài kia. Cái máy đó tên là Spark-O. Một thông tin hữu ích vừa mới được tiếp thu. Nói chuyện xong với con robot, tôi mở cái máy nâng cấp lên. Vào phần nâng cấp răng, tôi có tích được 5 cái răng. Tôi nâng cấp vào tăng số lượng đột biến từ 2 lên thành 3. Và bây giờ thì tôi có thể gắn được thêm một cái đột biến nữa. Vừa mới về nhà là gặp mấy con muỗi nó ghé chơi. Hết nhện sói bây giờ lại đến muỗi. Bọn muỗi này được cái đánh dễ hơn là con nhện sói đấy. Barry được một con là mấy con kế bên nó có bị choáng theo luôn. À đây, con robot nó cũng đã ghim sẵn những cái vị trí có cái bản mạch siêu cấp lên đồng hồ của tôi rồi đây. Cứ đi theo nó là sẽ tìm được. Trước khi đi tìm bản mạch, bọn tôi cần vào trong tổ kiến để làm một chuyện trước đã. Bọn tôi cần đi kiếm một ít trứng kiến, nguyên liệu để chế tạo bom đấy. Mới lấy được có mấy quả thôi mà cả cái tổ kiến nó bu vào tấn công rồi. Nhờ thế mà tôi có được cái đột biến hủy diệt kiến 2/3. Đi sâu vào bên trong hang thì bọn tôi gặp một con kiến chúa. Tưởng đâu phải đánh nhau với nó nên tôi rút ngay cây giáo ra để lấy uy. Nhưng mà thấy nó không có động tĩnh gì cả. Đến gần thì mới biết là nó không có khả năng chiến đấu. Thông thường con này nó chỉ có ăn với đẻ thôi. Nó yêu cầu là phải dâng một cái bánh kẹp nấm thơm lừng lên cho nó ăn. Không biết là ăn xong thì sẽ cho bọn tôi cái gì, nhưng nó cũng là một cái khám phá mới đấy. Sau này có bánh thì bọn tôi sẽ quay lại sau. Có chứng kiến rồi, bọn tôi sắm mỗi người một cái mặt nạ phòng độc và chạy vào khu khí độc để săn mấy con côn trùng biến dị. Mục đích cũng chỉ để là kiếm nấm thôi mà. Cứ giết con nào gom xác con đó là sẽ có nấm thôi. Nhưng có vài con không dứt điểm được thì nó sẽ phát nổ khá là thốn. Còn nấm rồi thì đi chặt thêm ít lá khô nữa là có thể chế tạo được bom rồi. Chuyến đi sắp tới cần có bom nên bọn tôi mới phải vất vả đi kiếm nguyên liệu như thế đó. Sau khi có bom thì vị trí đầu tiên bọn tôi muốn đến nó nằm ngay bên dưới một cái hố nhỏ. Ở chỗ này có một cái tảng đá nứt, thả một quả bom là sẽ có thể mở được thôi. Bên trong này vẫn còn một vài chỗ cần bom nữa. May là chuẩn bị mang theo cũng khá là nhiều á. Đi sâu vào bên trong thì gặp một cái trạm nghiên cứu nhỏ, rồi lại thêm một cái tảng đá nứt nữa. Trong này có vẻ như là hang của ấu trùng rồi. Bọn nó còn đang nằm ngủ nữa cơ mà. Bỏ qua bọn nó thì bọn tôi có tìm được một cái răng. Nó được bọc bởi mấy cái rễ cây. Nó yêu cầu cần có dao đá hoặc là dao găm cấp 2 thì mới có thể phá được. Tôi thì chắc là để lúc nào quay lại thôi. Bọn tôi có tìm được một cái hang nhỏ ở trên vách tường đá. Để lên trên đó dễ thì có một cách là bắt thang lên thôi. Cái lối cửa vào nó cũng bị hỏng, cần phải dùng bom để phá cửa đó. Bên trong này bọn tôi lấy được một cái món vũ khí điện, một ít đá nâng cấp và một món trang sức kết hợp với cả vũ khí thối rữa. Trong đó thì chỉ có để lấy những cái thứ đó thôi. Sau đó bọn tôi quay về nhà để sửa lại vũ khí giáp trụ. Nhân tiện thì cho bon test luôn cái vũ khí mới. Cái vũ khí này thì sát thương nổ điện ở lần đánh thứ 3. Cái này mà nâng cấp nó lên thêm nữa thì nó khỏe phải biết luôn á. Loanh quanh khu đó tôi thấy một cái lông quạ bị rụng. Cái này mang về nghiên cứu, chắc là sẽ làm được giáp hay là vũ khí gì đó từ nó đấy. Và trước đó thì bọn tôi cũng đã có được cái công thức làm cái mũ bong bóng rồi. Nó yêu cầu cần có xương và cỏ lươn. Theo thông tin của anh em kênh chat cho biết là cỏ lươn thì ở dưới nước có và xương cá thì cũng có ở dưới nước luôn. Nhưng chắc hiện tại là chưa sử dụng đến nó đâu, nên là sẽ đi lấy sau vậy. Và ở vị trí này ở chỗ khu vườn quả mọng, tôi có đi loanh quanh và phát hiện ra một cái phòng thí nghiệm đang treo lơ lửng ở trên đó. Chỗ này thì bọn tôi chưa có đến.
Bây giờ sẽ phải đi luồn qua những cái phòng nghiên cứu trước đó. Cũng may là không phải đi quá xa, chỉ cần băng qua mấy cái căn phòng rồi leo lên mấy cái nhánh cây là có thể đến được cái căn phòng đó rồi. Trong này thì bọn tôi lấy được cái ghi chú về nhện chúa, chắc là con nhện bên trong cái hang lúc trước mà bọn tôi đến. Từ cái ghi chú đó bọn tôi có được cái công thức của cái món mồi nhử nhện chúa. Nguyên liệu thì chỉ cần có bọ đánh bom, thân bọ cánh cam và gai nhọn nữa là được rồi. Có điều là hiện tại bọn tôi vẫn hơi yếu nên chắc là sẽ đến kiếm chuyện với nó sau. Tiện đường bọn tôi quay lại cái khu độc và tìm được cái phòng nghiên cứu trong xương. Ngoài ra thì tôi có phát hiện ra nguyên nhân tại sao khu này nó lại nhiều khí độc như thế rồi. Đó là trên cái bình phun thuốc sâu này nó bị lủng một lỗ, nếu muốn ván nó lại thì cần phải có vụn kẹo sinh gôm. Nhưng để lấy được kẹo sinh gôm thì cần phải có xẻng cấp 2, thứ mà bọn tôi đang đi kiếm công thức đây. Và cái phòng nghiên cứu trong xương nó cần phải có bom thì mới có thể mở được cửa. Bom thì bọn tôi hết rồi. Tôi vác luôn một cái bàn chế tạo đến chỗ cái tổ kiến, lấy trứng ra là chế tạo luôn, còn phải mang về nhà, đỡ mất công đi xa. Với lại trứng để trong người lâu thì nó vẫn có thể nở được chứ không phải là không. Có bom rồi bọn tôi quay lại cái chỗ đó, cửa trứng nó bị kẹt nên cần phải có bom. Cửa thứ hai thì chỉ cần quét vân tay là xong rồi. Trong này bọn tôi có lấy được cuốn băng ghi âm và tập tài liệu của ông tiến sĩ Wendell. Trong cái phòng nghiên cứu này ông ấy nghiên cứu về nấm đột biến. Trong quá trình nghiên cứu phát triển của nó thì có vẻ như là gặp sự cố nên ông ấy phải bỏ hoang cái phòng nghiên cứu này để đến một nơi khác. Trong này bây giờ chỉ toàn là robot bảo vệ thôi. Bọn này chỉ cần dùng búa gõ là được rồi. Đây là lý do tại sao ông tiến sĩ lại bỏ đây. Bọn nấm này nó lây lan rất nhanh và nó còn phát nổ nữa. Không những nó lây lan rất nhanh mà nó còn lây lan lên mấy con côn trùng nữa cơ. Cái sát thương vụ nổ từ mấy cây nấm này nó khá là đau, không cẩn thận là hẹo luôn đấy. Bọn tôi đi tiếp theo cái đường dây điện, nó dẫn bọn tôi đến một cái cánh cửa bị khóa, chắc là phải mở công tắc ở bên trong một căn phòng nào đó rồi. Quay ngược lại thì bọn tôi có thấy một cái ống nước bể, lặn vào bên trong thì cần phải chặt rễ cây nữa. Bọn tôi hiện tại thì chưa có đồ lặn, không khéo lại chết đuối bên trong này mà chưa tìm được gì luôn đấy, nên chắc là để lần khác bọn tôi quay lại vậy. Sau đó bọn tôi có tìm được một căn phòng khác. Bên trong này thì bọn tôi tìm được một ít bánh và một cái công tắc cần gạt. Với cái màn hình chiếu bên trên thì có vẻ như là cánh cửa kia đã mở rồi, chỉ cần gạt nó là sẽ có thể mở được thôi. Bọn tôi quay lại thì đúng thật là cánh cửa đã mở, nhưng tự nhiên cảm thấy nó bất an kiểu gì ấy. Tự nhiên lại có một cái nút nữa để bấm, và vừa mới bấm để mở cửa ra thì nó xuất hiện một con bọ cánh cam bị đột biến. Nó khá là hung dữ khi nhìn thấy bọn tôi, có vẻ như nó là trùm ở đây rồi, cũng không còn đường nào để lui cả, đành phải đánh thôi. Đồ ăn nước uống hiện tại của bọn tôi hết sạch rồi nên phải đánh cò quay, chứ không thể nào mà xông xáo được. Cố gắng làm sao chỉ một người cân ốc thôi, cân ốc cả hai người là thua luôn á. Sau bao nhiêu cố gắng thì bọn tôi cũng đánh hạ được nó rồi và được tặng thêm một cái đột biến nấm xanh. Khi gắn nó lên và dùng tay không để đấm, nó sẽ có tỷ lệ phát nổ, nó nổ giống mấy cây nấm nó nổ á, cũng khá là hay đấy. Phía sau khu đánh boss là một căn phòng nghiên cứu chính. Trong này bọn tôi lấy được cái mạch siêu cấp sương mù cho con robot và được thêm một cái đĩa nhân bản nữa, kèm với đó là một ít đồ lặt vặt. Ngoài ra thì cũng không còn gì nữa cả, chỉ còn cái chỗ ống nước bị bể thôi. Có lẽ là bọn tôi sẽ ghé lại sau. Sau đó bọn tôi quay về cái hồ cá coi để đi săn mấy con cá cuống này. Săn bọn này thì sẽ có thể lấy được vảy của nó và đi cắt thêm một ít cỏ lươn bên dưới nước nữa. Kết hợp hai thứ đó với cả sáp cây súng để làm ra cái chân vịt giúp bọn tôi bơi nhanh hơn. Và nhờ tham quan bên dưới nước mà tôi có được cái đột biến tiên cá. Khi gắn nó lên thì sẽ có thể bơi nhanh hơn và oxy cũng được tăng thêm một chút, kèm với cả cái ống thở cấp 1 này nữa. Với những kết hợp đó, oxy của tôi từ 40 bây giờ nó lên hẳn 90 luôn. Có oxy rồi, bọn tôi lặn sâu hơn xuống dưới hồ, men theo cái đường dây điện xuống sâu hơn nữa. Dưới này tôi có phát hiện ra một cái tượng khủng long, ở răng của nó có cắm một cây vũ khí thối rữa. Nó không khác gì cây giáo của tôi đang cầm cả, chỉ khác mỗi cái tên thôi. Dưới này thì bọn tôi có thể lấy được vảy cá và cả xương cá nữa. Xương cá là thứ bọn tôi đang cần để nâng cấp cái mũ lặn lên cấp 2. Có nó thì bọn tôi sẽ có thể lặn được sâu hơn. Bên trong này nó có một cái đường hầm khá là tối tân, điện đóm đầy đủ luôn mà. Bên trong đó chắc là phòng nghiên cứu mà con robot nó nói. Nhưng oxy của bọn tôi thì lại hơi ít. Bây giờ mà vào tìm đường thì lại hơi khó. Chắc là phải về nhà để làm cái mũ lặn cấp 2 trước. Lúc bơi ra thì bị thiếu oxy, Bon thì lại bị chết đuối. Còn tôi thì lại may mắn hơn, vẫn kịp bơi ra bên ngoài để lấy thêm oxy. Còn tôi quay về phòng nghiên cứu dưới gốc cây sồi, gắn cái đĩa nhân bản vào trong máy. Bây giờ thì đã có thể nhân bản được vũ khí giáp trụ rồi, nhưng nó mới là phiên bản cấp 2 thôi, còn có thể nâng cấp được thêm nữa cơ mà. Và tôi có đưa cái bản mạch siêu cấp cho con robot. Nó cảm ơn tôi và tặng thêm 2.500 điểm khoa học nữa. Bây giờ bộ nhớ chuẩn đoán của nó cũng đã được khôi phục rồi. Theo phân tích cho thấy là cái máy Spark-O đã thất bại trong quá trình chuyển đổi bình chứa, tức là nó bị lỗi trong quá trình chuyển đổi cái chất gì đó, sau đó là nó phát nổ đấy. Trong cái bình chứa đó nó có chất chuyển đổi tăng kích thước, tức là từ lớn thành nhỏ và từ nhỏ thành lớn, giống như hình dạng của tôi hiện tại này. Khi đó nó cũng khá là phức tạp và có một tin tốt với một tin xấu. Tin tốt là ở chỗ con robot nó vẫn còn một cái bình chứa, và tin xấu là chất lỏng chuyển đổi ở chỗ nó lại không có. Và để làm được cái chất đó thì sẽ phải tạo ra một cái hỗn hợp đặc biệt, nó giống như là một cái ly cốc tai vậy. Nó cũng là phát minh của ông tiến sĩ Wendell. Nó định đưa cho tôi cái công thức luôn, nhưng tiếp một cái là cái bộ nhớ của nó chưa đủ dữ liệu, vẫn còn thiếu một vài cái mạch siêu cấp nữa. Và hiện tại thì còn 2 cái mạch nữa, một cái là bên dưới cái hồ nước và một cái là bên dưới cái tổ kiến đen. Coi như là cũng biết được thêm một cái thông tin mới, vẫn có cơ hội để trở lại hình dáng ban đầu.
Chỉ cần tìm đủ mạch cho con robot là được rồi. Bọn tôi về nhà làm mỗi người một cái mũ lặn cấp 2 từ xương cá mới lấy được lúc nãy. Và oxy của bọn tôi bây giờ đã lên 180 luôn rồi. Bọn tôi lặn xuống hồ để khám phá tiếp và tìm được cái khu phòng nghiên cứu, nhưng có vẻ như cái lối vào bị khóa rồi. Chắc là phải quay lại cái đường lối dây điện bên dưới kia. Lặn xuống bên dưới, bọn tôi tìm được cái hệ thống phòng nghiên cứu dưới này, nhưng nó yêu cầu cần phải mở điện trước. Nó có 3 cái máy phát điện ở đây. Bọn tôi vừa mới kích hoạt được một cái, cần phải tìm thêm 2 cái nữa. Nó chỉ nằm loanh quanh trong khu này thôi, cũng không khó để kiếm đâu. Sau khi kích hoạt xong, hệ thống bên trong cái phòng nghiên cứu nó cũng đã báo thành công rồi, nhưng sẽ cần phải mở một cái hệ thống chính nữa. Ở bên ngoài cái cánh cửa hồi nãy nó cũng đã mở rồi. Bọn tôi vào bên trong thì lấy được một cái tập tài liệu nghiên cứu về cải cơ bắp. Không biết nó là một cái món gì, cũng khá là tò mò. Và tôi có tìm được một cái hệ thống gì đó, nó yêu cầu là nhập mật khẩu. Không biết là lấy mật khẩu ở đâu, nhưng mà nó đã nhập thành công rồi. Và đây rồi, đây là chỗ mà ông tiến sĩ thường ngồi để làm việc. Ở chỗ này thì bọn tôi có lấy được một cái mạch siêu cấp mới và một cái đĩa nhân bản khác, kèm với cả kích hoạt được cái hệ thống cửa nẻo bên ngoài luôn. Toàn bộ cửa lúc trước bọn tôi thấy, bây giờ nó đã mở hết rồi. Và đây là món bắp cải mà ông tiến sĩ đang nghiên cứu đây. Có lẽ nó sẽ là một thứ nguyên liệu để làm ra cái hỗn hợp đặc biệt để cho vào bình chứa đây. Nghe anh em kênh chat nói, nó còn dùng để thay thế cái dịch giỏi để làm siro xoa dịu. Nó sẽ hồi máu được nhiều hơn. Và cứ khoảng 2 ngày trong game thì chỗ này nó sẽ mọc lại bắp cải. Nó mọc vô hạn luôn đấy. Bọn tôi mang mạch về đưa cho con robot, nhưng nó vẫn còn thiếu một cái ở dưới hồ nữa. Tôi có xuống để tìm lại, nhưng tìm không ra, không biết nó nằm ở đâu luôn. Tôi thì cũng gần, nên chắc là có gì đi tìm hiểu rồi xuống tìm sau. Và mục tiêu khám phá tiếp theo của bọn tôi sẽ là ở vị trí này. Tôi đến nơi để kiểm tra, nhưng mà trông nó khá là cao. Nghe các bạn kênh chat bảo là sẽ phải lên cái bàn gỗ kia trước thì mới có thể sang được cái bể cát này. Đấy là gợi ý của anh em bên kênh chat. Còn tôi thì chưa biết cách nào để lên cái bàn gỗ đó cả. Loanh quanh khu vực thì bọn tôi có tìm được một cái cửa bị khóa, không biết là nó từ đâu dẫn đến, và cũng không biết làm sao để mở nữa cơ. Đi loanh quanh tìm hiểu thì gặp bọn kiến đen, khả năng là tổ của bọn nó cũng ở gần đây thôi. Đồ của bọn tôi hiện tại cũng khá là trâu, nhưng bọn kiến này có vẻ như là vượt cấp nên thành ra nó cắn cũng khá là thốn. Chắc là bọn tôi sẽ cần phải nâng cấp thêm rồi. Và bọn tôi cũng đang cần farm thêm bọn kiến đen này. Nếu như tôi không nhầm thì nó sẽ có thể làm được xiềng cấp 2 đấy. Sau khi lần mò thì bọn tôi cũng đến được cái tổ kiến đen rồi. Đi sâu vào hang kiến, bọn tôi tìm được cửa B, lối vào phòng nghiên cứu bên trong này, nhưng mà nó bị khóa rồi, chắc là phải tìm đường khác đấy. Bọn tôi chạy theo cái đường dây điện, nó dẫn bọn tôi đến một cái khu vực khác. Khu này có rất là nhiều cửa, nhưng mà cái nào nó cũng bị khóa hết rồi. Kế bên mấy cái cửa nó bị khóa, bọn tôi có tìm được một cái cục đá nứt, cũng may là có mang theo bom để phá. Bên trong này thì có một cánh cửa có thể mở được, và bên trong cái căn phòng đó nó có một cái công tắc hệ thống để mở cái cửa A. Bọn tôi sẽ đi vào cái cửa A đó luôn. Bên trong này thì có một cái lối để nhảy xuống dưới. Ngay bên dưới đó là một căn phòng khác. Trong này có cả nước vô hạn và có một vài cái giường để ngủ, vừa đủ 4 cái cho đủ 4 người luôn. Mặc dù bọn tôi chỉ có 2 người thôi. Đi tiếp theo cái lối dẫn của phòng, bọn tôi tìm được cái công tắc để mở cái cửa B. Kèm với đó là một cái tập tài liệu họp bàn an ninh gì đó. Trông như kiểu nơi này là cái nơi quản lý chính của những cái phòng nghiên cứu khác thì phải. Đây là cái lối cửa B lúc trước bọn tôi thấy mà nó đang bị đóng đây. Sau khi mở công tắc thì nó cũng đã mở rồi. Thực ra là nó có đến 2 cửa B lận, còn một cái nữa ở cái chỗ lúc đầu bọn tôi mới vào. Đi vào sâu một chút thì tôi có thấy một cái tảng đá nứt. Tôi dùng bom để nổ. Vào bên trong thì lấy được điểm khoa học. Đi thêm chút nữa thì lại phải tốn thêm quả bom nữa. Vào trong này thì chẳng có gì ngoài một cái răng này cả. Bọn tôi tiếp tục đi theo con đường chính. Nó dẫn bọn tôi đến một cái khu vực khá là nhiều kiến đen nó bảo kê. Bọn tôi phải cố gắng lắm thì mới có thể giết hết được bọn nó đấy. Bọn kiến đen này nó cắn thốn gì đâu luôn. Sau khi xử bọn nó xong, tôi thấy ở đây có một cái cánh cửa khá là to. Ở ngay phía trên đó nó có một cái nút kích hoạt. Bấm một cái là cái cửa lớn đó được mở. Nhưng mà nó lại bị chặn bởi một cái tấm kính to. Nhìn khu vực bên trong đó kiểu gì cũng phải đánh boss rồi. Và ở dưới góc cái tấm kính nó có một cái vết bị nứt. Tôi thả một quả bom để cho nó vỡ hẳn ra luôn. Vậy là đã có thể vào được bên trong rồi. Nhưng khi kính vỡ thì đồng nghĩa nó cũng đã kích hoạt báo động luôn. Bên trong đó có một cái máy gì đó để gọi quản lý ở đây ra. Và con quản lý đó là một con robot này. Đây chắc là hệ thống phòng thủ của ông tiến sĩ tạo ra đây. Con này có súng bắn ra mấy cái quả cầu điện nảy qua nảy lại, cứ bị chạm vào người là cũng khá là thốn đấy. Và con này thì nó sợ sát thương đập nên cứ dùng búa mà đập thôi. Đánh được một lúc thì nó kích hoạt hệ thống laser, phải né chứ để nó quét vào người là cũng thốn lắm. Sau một lúc thì bọn tôi cũng đã hạ gục được nó rồi đây. Cũng may là nghe anh em kênh chat chuẩn bị thật nhiều siro xoa dịu nên mới có khả năng hồi máu tốt như thế và sống lâu hơn để đánh nhau với nó. Và khi con quản lý nó chết, bọn tôi nhận được một cái đột biến là chắn tích điện.
Nếu dùng khiên đỡ đủ lâu thì nó sẽ nổ điện thì phải. Ngoài ra thì có lấy được một cái thẻ giám đốc nữa. Có cái thẻ này thì bây giờ mấy cái cửa bị khóa là có thể mở được hết rồi. Và cũng có luôn cái mạch siêu cấp của con robot nữa. Kiểm tra khu vực thì có lấy được một cái tập tài liệu của con robot về cái thiết bị Mic-O và tấm hình của ông tiến sĩ. Ngoài ra thì cũng không còn gì nữa. Ở chỗ này tôi thấy có một cái hệ thống gì đó, nhưng nó yêu cầu phải thủ 8 cái máy Mic-O rải rác trong vườn thì mới có thể mở được cái cửa này. Nhưng vì tôi khá là lười nên tôi bỏ qua cái nhiệm vụ này luôn. Bọn tôi đi theo cái lối ống dẫn thì nó đưa bọn tôi lên cái cửa lúc trước mà bọn tôi đã thấy nó bị khóa. Và trong hang kiến đen thì kiểu gì cũng phải có kiến chúa. Và đúng như thế, bọn tôi cũng đã tìm được nó rồi đây. Con kiến chúa này thì nó ăn bánh kẹp kẹo giò ngọt, món ăn yêu thích của nữ hoàng kiến chúa. Hiện tại công thức làm bánh thì cũng chưa có nên sẽ ghé lại sau. Bên ngoài hang kiến đen thì có thấy một cái thùng rác. Tò mò không biết bên trong ngoài rác ra thì nó có gì hay không. Trong này thì có lấy được một cục kẹo bạc hà và một cái bảng màu trong menu khác. Cái thùng rác trước đó là loại nhỏ, còn bên này nó còn một cái to đùng nữa cơ. Trong này tôi lấy được thêm một ít kẹo bạc hà và lấy được 2 cuốn băng ghi âm nữa, kèm với đó là một cái răng vàng nữa. Leo lên trên mấy cái hộp rác thì nó có một cái lỗ thủng của cái thùng rác. Bọn tôi có thể leo được lên trên luôn. Ở trên này thì cũng không có gì cả, loanh quanh thì cũng chỉ có thế thôi. Đi khám phá cũng khá là lâu rồi, giáp trụ các thứ cũng hỏng hết rồi. Bọn tôi phải quay về đưa bản mạch cho con robot kia đã. Đầu tiên là cái bản mạch ở dưới hồ nước. Mạch dưới nước thì nó có dữ liệu của cây bắp cải, một nguyên liệu để làm cốc tai thôi. Và con robot nó có nhắc đến một cái máy Java Matic, gợi nhớ cho tôi về một cái máy pha cà phê. Thực ra là nó chỉ có gợi nhớ thôi, chứ con robot vẫn chưa biết cái máy đó dùng để làm gì. Và khi đưa cái bản mạch tiếp theo thì nó có được thông tin nguyên liệu tiếp theo là cái móng chân của người, kèm một vài nguyên liệu khác để chế ra cái hỗn hợp cốc tai. Và tin xấu là cái nguyên liệu cuối cùng đã bị ông tiến sĩ ông có xóa khỏi cái bộ nhớ của con robot rồi. Có vẻ như là cái công thức cuối cùng là bọn tôi sẽ cần phải đi tìm ông tiến sĩ thì mới có thể biết được. Và ông tiến sĩ thì đã mất tích nhiều tháng nay rồi. Con robot nó có quét cái dữ liệu trên vòng tay của tôi thì có tìm được vị trí của ông tiến sĩ. Nó đưa cho bọn tôi cái bình chứa cốc tai để mang nó đi tìm ông tiến sĩ, và ông ấy sẽ giúp bọn tôi chế lại cái hỗn hợp đó. Sau khi nói chuyện xong thì tôi có lấy cái thẻ quản lý từ con bot quản lý hồi nãy vừa mới đánh xong, dùng nó để mở cái cánh cửa ở phía sau này. Trong này thì bọn tôi có lấy được một cái zip line 2 chiều, có thể đi tới và đi về luôn. Và đây là cái công thức của cái món cốc tai đây. Nó chỉ còn thiếu đúng một cái nguyên liệu cuối cùng thôi. Phải đi tìm ông tiến sĩ thì mới biết được nó là cái gì. Sau đó bọn tôi cứ quay lại cái căn phòng ở dưới nước. Dưới này có một vài cánh cửa lúc trước nó phải yêu cầu có thẻ. Bây giờ có thẻ rồi thì quay lại mở nốt thôi. Trong căn phòng này thì nó có một cái nút để mở cái cánh cửa nào đó. Tôi cũng không biết là cái cánh cửa nằm ở đâu nữa. Trong cái rương ở ngay đó tôi có lấy được một cái trang sức, nó tăng khả năng bất khả chiến bại. Cái này hình như là dùng cho khiên thì phải. Còn cái cánh cửa kia thì cũng không biết là nó ở đâu. Tôi sẽ đi tìm nó sau. Bây giờ thì về nhà sửa lại bộ giáp rồi lên đường đi tìm ông tiến sĩ tiếp. Còn tôi quay lại cái chỗ bể cát và có tìm thấy một cái xẻng lớn. Bên dưới cái xẻng thì có một cái cục đá nứt. Chỉ cần thả bom vào đó cho nó nổ cục đá là cây xẻng nó sẽ đổ xuống thôi. Bọn tôi men theo cây xẻng đi lên trên cái bàn gỗ. Ở phía cuối cái bàn gỗ nó có một cái lối để đi. Đi thẳng qua đó nó dẫn bọn tôi lên trên mấy cái cuốn sách. Ngay chỗ cái chốt của cái tay cầm của cái thùng giữ nhiệt này, chỉ cần gõ vào nó một cái là nó sẽ hạ xuống, tạo thành một cây cầu giúp tôi có thể lên trên được cái mặt bàn. Bên trên cái bàn thì có một cái mô hình lâu đài đồ chơi. Bên trong cái lâu đài đó thì có một cái rương, nhưng mà nó bị khóa mất tiêu rồi. Và để mở được cái rương này thì sẽ cần phải đi tìm chìa khóa. Cái này thì các bạn cứ mở wiki lên là chắc chắn là sẽ có đầy đủ hết. Chìa khóa thì nó nằm bên trong một cái ống nước vỡ này, vị trí ở giữa cái bể cát và cái bàn gỗ đấy. Bơi thẳng vào bên trong đó là sẽ có thể lấy được cái chìa khóa thôi. Có được chìa khóa rồi thì quay lại cái bàn để mở cái rương thôi. Ở trong cái rương này thì sẽ lấy được một cái mạch siêu cấp của con robot, kèm với đó là một cái răng sữa là hết rồi. Cái cục xúc sắc ở bên ngoài này chỉ cần dùng một cây chùy 2 tay đập cho cái số 20 nó ngửa lên trên đầu là sẽ có thể lấy được một cái đột biến tăng sát thương chí mạng. Nghe bảo là nó chỉ có 2% thôi, nhưng tôi đang xài một cây giáo tăng chí mạng kết hợp với cả cái đột biến thì chắc cũng là ok đấy. Bên ngoài lâu đài, bọn tôi có tìm được một cái trụ zipline có sẵn, lắp dây tơ vào là có thể dùng được luôn. Đu theo cái zipline thì nó dẫn bọn tôi sang cái bể cát. Bên cái bể cát này, bọn tôi gặp một loại côn trùng mới, đó là kiến sư tử. Bọn kiến sư tử này nó khá là khỏe. Một phát cắn của nó là mất đến 10 đến 15% luôn. Barry không chuẩn là dễ bị nó cắn chết lắm luôn đấy. Và nếu như dụ được bọn nó lên trên cái thành bể để đánh nhau thì bọn này nó sẽ mất khả năng tấn công từ dưới đất. Và mục tiêu của bọn tôi lên đây để săn bọn này. Từ da của bọn nó, bọn tôi sẽ làm được một cái bộ đồ chống nhiệt. Có cái bộ đồ đó thì mới có thể lên sân trên để khám phá được. Bên trong cái bể cát, bọn tôi có phát hiện ra ở đây cũng có một cái phòng nghiên cứu nữa và một cái trạm nghiên cứu nhỏ ở gần đó. Trong đó thì lấy được một cái tập tài liệu. Ở trong khu vực này thì tôi có tìm được một viên kẹo cay. Đây là một thứ nguyên liệu mới, chắc kiểu gì nó cũng sẽ có tác dụng về sau này đó. Và đi lò dò trong khu bể cát, tôi có tìm được một cái chỗ có thể đào được. Nó yêu cầu là xẻng cấp 2. May là tôi đã có xẻng cấp 2 rồi. Khi đào lên thì nó là một cái chìa khóa màu xanh, chắc nó dùng để mở một cái kho báu nào đó. Và bọn tôi có chui vào được bên trong cái hang của kiến sư tử. Trong này thì chỉ có lấy được một cái răng thôi. Có đá nâng cấp 3 nữa, nhưng mà nó yêu cầu có búa cấp 3 thì mới có thể đập được. Bọn tôi quay lại cái phòng nghiên cứu, dùng cái thẻ quản lý để mở nó ra.
Trong này có vẻ như là một nơi dùng để nghiên cứu kẹo cay và kẹo chua rồi. Không rõ là ông tiến sĩ có mục đích gì với hai loại kẹo này, chắc là để khắc chế một cái gì đó chăng? Bên cạnh đó là một cái tấm bản đồ kho báu. Tôi thấy có một cái giường bên dưới một cái tòa lâu đài bằng cát. Còn chìa khóa màu xanh thì chắc là cái chìa khóa lúc nãy tôi mới đào được chăng? Bọn tôi đi ra ngoài tìm hiểu thì có tìm được một cái lâu đài cát. Và ngay bên dưới cái lâu đài là một cái rương kho báu. Mở cái rương ra thì bọn tôi có lấy được một cái công thức là một cây vũ khí kỳ lạ. Nó là một cây gậy muối, một cây chùy muối bằng gai. Trông nó cũng ra gì đấy. Sát thương thì không cao, nhưng được cái choáng thì khá là cao. Nguyên liệu chế tạo thì cần có khối muối, vụn sinh gôm và chất nhầy đặc. Khối muối thì chưa biết tìm ở đâu cả. Còn vụn sinh gôm thì đã có rồi. Sau đó bọn tôi tiếp tục đi săn thêm vài con kiến sư tử nữa. Tiện thể thì chui vào hang của nó để khai thác lấy một ít muối, sắp tới về làm vũ khí luôn. Khai thác xong cái hang đó, khi quay lên thì trời nó cũng đã sáng rồi. Mặt trời nó chiếu trực tiếp vào cát, làm cát nó nóng lên, đồng nghĩa với việc bọn tôi đang đứng trên cái đống cát này. Nó không khác gì là đang đứng trên một cái lò luôn. Chỉ có bóng râm thì nó mới đỡ nóng thôi. Ngoài ra ăn kẹo bạc hà, nó cũng có thể làm mát cơ thể trong thời gian tạm thời. Để cho an toàn thì cứ chạy thẳng lên trên cái thành bể là nó cũng hết nóng luôn à. Hồi nãy có săn được vài con kiến sư tử, nhưng cũng chỉ đủ để làm cái áo với cái quần thôi. Vì thiếu tơ nhện nên là không làm được cái mũ. Tơ nhện hồi nãy mang theo gắn hết vào trong cái zipline rồi. Hai món đồ chống nóng đó kết hợp với cả cái đột biến phòng thủ mát lạnh, nó cũng đỡ được đôi phần đấy. Trong cái bể cát này thì nó cũng chỉ có thế thôi, cũng không còn gì nữa cả. Khám phá xong thì bọn tôi dùng bồ công anh để đu về. Về đến nhà thì tôi làm nốt cái nón để cho nó đủ cái bộ chống nóng. Rồi chạy vào phòng nghiên cứu dưới gốc cây sồi, dùng điểm khoa học để mua công thức bánh kẹp kẹo ngọt để chuẩn bị đi dâng cho kiến chúa, kèm với một cái công thức kẹo bạc hà nữa. Nó là vũ khí mới đấy. Để làm được cái cây vũ khí đó, nó yêu cầu có khối bạc hà, cánh hoa và chất nhầy đặc. Sát thương của nó cũng khá cao. Gây choáng của cái cây vũ khí này nó cũng gần tối đa luôn rồi. Nhưng hiện tại thì bọn tôi chưa đủ đồ để làm. Nghe bảo là sẽ phải lên sân trên thì mới có thể kiếm được chất nhầy đặc và nguyên liệu để làm một cái kẹo nguyên khối. Tôi cứ tìm được một cái đường lên sân trên bằng cách là nhảy lên trên mấy cái tán lá cây này, nhảy một phát là lên tới luôn, không cần phải đi tìm đường đâu xa cả. Trên này nó là một cái lò nướng than bị đổ, than đỏ và tro nó vương vãi khắp nơi. Nó làm cái khu vực này nóng khủng khiếp. Và trong cái môi trường như thế này thì có bọn ấu trùng đống cam nó lại có thể sống được. Điểm yếu của bọn này thì lại sợ đâm và the mát. Nó kháng lại đốn và kháng sát thương cay. Cũng đúng thôi, nó đang trong môi trường nóng mà, nó kháng lại cay là cũng đúng. Tôi lấy cây giáo có sát thương chí mạng ra để chơi với nó cũng khá là trâu. Và mỗi nhát cắn của nó cũng khá là thốn, đánh được nó cũng khá là vất vả đấy. Nhưng khi gom xác của nó thì lại có được cái chất nhầy đặc. Chắc là phải đi săn bọn này nhiều hơn rồi. Ở đây tôi thấy có cục than nóng, tôi muốn lấy cái cục than đó, nhưng vì nhiệt ở đây nó nóng quá, nóng không chịu nổi luôn á. Bọn tôi thay phiên nhau chạy ra chạy vô, mỗi người đập một cái, tầm 2-3 lượt như thế là cục than nó sẽ bể thôi. Nhờ thế mà đột biến phòng thủ mát lạnh của tôi, nó cũng đã lên thêm được một bậc nữa rồi. Còn nó sẽ giúp tôi chống chịu lâu hơn một chút đấy. Ở phía bên trên cái lò, tôi thấy có một cái thùng đựng than, bên trong đó tôi thấy có một cây kiếm đang cắm bên trong một cái cục đá lửa hồng. Tôi đến gần và kéo nó ra, nhưng nó yêu cầu phải phòng thủ những cái đợt tấn công của bọn ấu trùng. Nó giống như là thử thách bản thân xem có đủ năng lực để sở hữu cây kiếm đó không đấy. Thật sự thì đánh một con nó đã vất vả rồi. Đây một lần nó ra 10 mấy đến 20 con thì chịu thế nào nổi. Chắc phải đợi có vũ khí bạc hà thì quay lại đánh bọn nó sẽ dễ hơn đấy. Tôi loanh quanh trong này thì cái đột biến nó cũng đã lên 3 luôn rồi. Bây giờ sẽ chịu nóng được lâu hơn, nhưng mà vẫn không chịu nổi bọn ấu trùng đống cam này. Nó cắn đầu quá, chắc là phải để lúc khác quay lại rồi. Ở ngoài này bọn tôi gặp con rận gỗ, nó khá là to. Thông thường thì con này nó hay ở cái môi trường nó ẩm thấp, bên dưới mấy cái khúc gỗ mục. Nó sợ đập, sợ the mát và sợ cay, và nó kháng lại đốn, kháng đâm và kháng chém. Điểm yếu của nó là chặt vào chân, không biết là mạnh yếu như thế nào. Bọn tôi lao vào kiếm chuyện với nó luôn. Không biết cái quái nào nó húc cho một chiêu mà cả hai anh em đi luôn mà. Không cận chiến được thì chúng ta chơi tầm xa vậy, dùng cung bắn từ xa. Nó hơi tốn một chút nhưng mà vẫn có thể giết được nó. Sau đó tôi quay về nhà hoàn thiện cái lò nung quặng. Cái lò này thì dùng để nung mấy cái khối đấy. Bên trong này có đầy đủ công thức để làm mấy cái khối muối, khối bạc hà, khối cứng hay là khối kẹo chua. Có cả khối kẹo cay nữa. Nó có luôn cái công thức làm bánh ru boss nữa. Và có cả thức ăn để dâng cho kiến chúa nữa. Có cả gạch nấm dùng để xây dựng nữa. Chắc là sắp tới xây nhà tôi sẽ dùng đến nó nhiều đấy. Và những nguyên liệu khối thì có vẻ như là không khó. Tôi nung trước 5 khối bạc hà. Sau khi đợi một lúc thì cũng đã có 5 khối rồi. Tôi làm ngay một cây gậy bạc hà. Tốc độ đánh của nó thì khá là chậm, nhưng đổi lại sát thương sẽ cao, choáng nó cũng sẽ mạnh hơn nhiều. Và để có thể đi lại lên trên sân trên hay là về nhà cho nó tiện hơn, tôi lắp luôn một cái trụ zipline ở ngay gần nhà. Con sẽ đặt một cái ở phía trên kia. Xây xong thì kết nối nó lại với nhau, gắn cái đường dây chuyền bằng tơ nhện là có thể đi về mà không cần phải đi bộ xa. Nhưng nếu như mà hai người đi ngược chiều như thế này thì sẽ bị va chạm đấy. Có thể quay lại được nhưng mà phải quay lại sớm cơ. Cầm cây gậy bạc trên tay, tôi đi đánh nhau với con rận gỗ thử. Công nhận là có đồ khắc chế có khác, gõ phát nào là thấm phát đấy.
Đỡ con ấu trùng là 3 phát rụng rời chân tay luôn. Nhân tiện đang có cái đột biến phòng thủ mắt lạnh 3. Bây giờ tôi đã có thể chịu nóng được lâu hơn và khai thác được muội than nhiều hơn. Sau đó tôi quay lại cái thùng đựng than để rút cây kiếm thêm một lần nữa. Lần này quay lại thì đã lợi hại hơn xưa rồi. Đánh bọn ấu trùng như con luôn. Sau đợt thủ thành công thì thay vì mỗi người sẽ nhận được một cây kiếm, nó cho bọn tôi công thức luôn. Nó chế từ khối ớt và muội than với cả chất nhầy đặc. Bọn tôi đi săn thêm vài con rận gỗ và vài con ấu trùng nữa là sẽ đủ thôi. Hồi nãy thì tôi cũng đã tiện thể nung sẵn 5 cái khối ớt rồi. Nó vừa đúng 5 khối và đủ cho 2 cây kiếm luôn. Cây kiếm nó phát sáng từ nguyên liệu vụn muội than, màu đỏ là của kẹo cay. Nó có cả sát thương cay và cả sát thương nóng luôn. Vừa mới có vũ khí mới. Bọn nhện sói nó tới thử hàng luôn. Chỉ đúng 5 nhát chén là đi luôn. 5 nhát là còn dư đấy. Cây kiếm nó còn có tác dụng khác nữa. Bình thường khi chém bọn mọt thì nó sẽ ra thịt tươi, còn nếu dùng cây kiếm này thì nó thành thịt nướng luôn. Campfire vào thời điểm này là hết tác dụng rồi đấy. Công thức kẹo ngọt thì bọn tôi cũng đã có, chỉ còn thiếu một ít dịch của mọt. Tôi dùng cái máy quét bên trong cái máy chạm, nó sẽ giúp tôi dò tìm nhanh hơn. Sau khi đã kiếm đủ nguyên liệu làm bánh, tôi về nhà nướng luôn vài phần. Trong lúc chờ bánh chín thì bọn tôi có chui vào lều ôm nhau ngủ, vì cũng khá là lâu rồi chưa ngủ. Trong cơn say ke, tôi có một giấc mơ từ ký ức đã mất. Trước mặt tôi là những người trong nhà nghiên cứu. Họ bắt trói tôi trên một cái bàn thí nghiệm với 3 cái máy laser nó chiếu thẳng vào tôi. Có vẻ như đó là những ký ức mà tôi còn sót lại. Để làm rõ được cái giấc mơ đó, chắc vẫn cần phải nhờ đến ông tiến sĩ. Chắc là tôi sẽ phải nhanh chóng đi tìm ông tiến sĩ thôi. Bọn tôi quay lại cái hang kiến đỏ, dâng cái món bánh ngọt đó cho nó ăn, và nó đẻ cho tôi một con kiến để làm thú cưng. Nhưng không hiểu sao chỉ tôi được thôi, mà Bon lại không dâng cho nó ăn được nữa. Tôi cũng không hiểu tại sao. Nhưng không sao, còn cái hang kiến đen cơ mà. Về sau thì để cho Bon sở hữu con kiến đen cũng được. Tôi về nhà chế cái mũ kiến đen và một cái kính cho con rệp và xây một cái chuồng pet để đeo mũ cho con kiến. Còn con rệp thì không hiểu sao không thấy nó đâu nữa. Hay là nó dỗi tôi khi tôi có con kiến nhỉ? Tôi thật sự là nãy giờ không thấy nó đâu luôn á. Và đồ đạc vũ khí của tôi cũng đã khá xịn rồi. Bây giờ tôi sẽ nướng 2 miếng bánh để đi dụ con nhện chúa. Cũng cần phải chuẩn bị đồ ăn nước uống và cả siro xoa dịu nữa, thứ mà sẽ giúp bọn tôi hồi máu trong giao tranh. Sau đó bọn tôi lên đường quay lại cái hang nhện chúa. Nó nằm ở bên vườn khu quả mọng đấy. Đến nơi tôi thả cái bánh vào trong cái chỗ cần để. Con nhện chúa nó chui từ cái lỗ trên đầu tổ xuống. Lối vào thì cũng đã bị chặn rồi. Một là nó chết, hai là bọn tôi sẽ chết. Nhưng khi nhảy vào chém được mấy cái thì máu nó tụt quá trời. Cầm đúng cây kiếm cay nó sợ đấy chứ. Thành ra chém cũng khá là vào máu. Và tôi nhận ra chiêu thức của con này nó khá giống với con nhện sói. Với cái trình độ luyện tập với con nhện sói trên dưới 100 hiệp thì tôi có thể cân được. Đánh được một lúc thì không hiểu sao Bon gục, chắc là bị cắn liên tiếp đây. Tôi cố gắng cứu Bon nhưng mà bị con nhện chúa nó để ý quá, thành ra là phải solo luôn. Nó không khác gì con nhện sói nên là tôi có thể ăn được. Sau khi nó chết thì tôi thu hoạch được một mớ thân và độc từ xác của nó. Kèm với đó là một cái trang sức. Khi đeo cái này lên, nó sẽ gọi ra mấy con nhện nhỏ để đánh phụ. Và mấy con nhện nhỏ đấy sẽ được tăng sát thương nữa. Cũng khá hay đấy. Còn một miếng nữa, gọi thêm con nữa ra đánh luôn.
Đánh xong 2 con đó mà giáp trụ vũ khí của tôi muốn hỏng hết luôn. Tôi phải về nhà lấy cái hồ tu sửa để sửa lại giáp và vũ khí. Và những thứ từ xác con nhện chúa, bọn tôi mang đi nghiên cứu và có được cái công thức làm cây gậy nữ chúa quỷ. Sát thương và choáng của nó là cực kỳ cao. Anh em tôi mỗi người làm một cây. Nó còn bộ giáp của nữ chúa quỷ nữa, nhưng mà nó còn thiếu thân nhện và nọc độc của chúa nhện nữa, nên bọn tôi nướng thêm vài miếng bánh nữa rồi quay lại hang để đánh tiếp. Đánh thêm được 2 con nữa mà cũng chỉ được thêm một cái mũ, vẫn còn thiếu cái áo với cái quần. Có khi là phải đánh thêm vài con nữa rồi. Chắc có lẽ video đến đây thôi. Nó cũng tốn đâu đó của anh em tôi là 30 đến 40 tiếng rồi. Nỗ lực làm video như thế này mà không được 2 đến 3k like thì buồn lắm đấy. Mỗi tuần một video cho anh em coi như thế này cơ mà. Đến đây thì cũng đã được 50 ngày rồi. Hẹn anh em ở video tuần sau nhé. Sẽ có video full. Và nếu thấy video này hay thì nhớ bấm like và đăng ký kênh giúp tôi nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều.